Bonsoir tout le monde. Ce soir il fait beau. Après le souper, je décide d'aller pêcher. Évidemment, pêcher des dorés. Chào các bạn. Hôm nay tối nay trời rất là đẹp. Bởi vậy mình ăn cơm sớm, xong rồi mình sẽ đi câu doré hay còn gọi là walleye. Évidemment, je vais à mon spot préféré, à la rivière des Prairies. Parce que c'est pas loin de chez moi. Và dĩ nhiên là tối nay mình sẽ đi câu ở Rivière des Prairies. Tại sao? Tại vì chỗ này nó là chỗ gần nhà mình nhất. Il fait tellement beau que je pense que les poissons sont allés au pique-nique et il n'y a pas un poisson qui mord. Tối nay là trời đẹp quá, chắc cá đi chơi hết rồi, không có con nào cắn hết. En plus, je viens d'échapper un. Đúng là xui tận mạng. Mình mới sảy một con. Enfin, le premier doré de la soirée. Và cuối cùng mình cũng dính được một con doré. Con doré đầu tiên tối nay. Par contre, rien qui n'est plus belle qu'une couchée soleil sur la rivière. Và không có gì đẹp bằng một cái hoàng hôn trên dòng sông. Normalement, quand je pêche le soir, c'est juste pour contempler la couchée soleil. Và thường mình đi câu buổi tối là chỉ để nhìn những hoàng hôn trên dòng sông. Après un long attente, le soleil a déjà couché. Enfin, j'ai mon deuxième doré de la soirée. Mình đợi rất là lâu và bây giờ mình mới dính được con cá doré thứ nhì. Superman fish, a bull fish. Il est tard. C'est le temps de partir. Thôi trời đã tối rồi, đã lúc mình phải đi về rồi. Bye.